Rồi, các con quan sát cái mô hình nguyên tử của Ne là neon đó ha. Thì đây là một cái khí hiếm, thì ảnh tồn tại có một mình thôi. Còn oxygen thì nó có tồn tại là có hai cái nguyên tử liên kết với nhau như thế này. Đây là sodium chloride thì nó có là hai nguyên tử Na và Cl liên kết với nhau. Thì ở đây là dưới cái dạng là có mang điện tích, mình còn gọi là ion đó, thì mình sẽ được tìm hiểu ở phần sau. Thì mình thấy cái sự khác biệt giữa khí hiếm với những cái chất khác là gì? Khí hiếm nó có một mình nguyên tử nó cũng tồn tại được. Thì nguyên nhân vì sao thì chúng ta sẽ đi xem xét cái cấu tạo nguyên tử của khí hiếm ha. Thì chúng ta sẽ thấy được cái sự khác nhau. Thứ nhất, chúng ta đi vào tìm hiểu cái vỏ nguyên tử khí hiếm. Thì các con quan sát cái mô hình cấu tạo nguyên tử của khí hiếm. Ở đây cũng có neon và argon. Thì ở đây á, mình nhìn vào cái lớp ngoài cùng thôi nha. Lớp ngoài cùng của neon là có 8 electron đúng không? Và argon cũng vậy. Đó, như vậy là khí hiếm là nó có 8 electron lớp ngoài cùng. Và khí hiếm thì nó bền, cấu tạo bền, cấu tạo như vậy là rất bền, cho nên là nó có thể tồn tại một mình, nó không cần ai hết á. Nó tồn tại một mình như thế này, giống như neon vậy đó. Ở đây mình thấy nó có một mình thôi nè. Còn oxygen thì nó là có 6, đúng không? Vậy là nó chưa có bền. 8 mới bền ha. Vậy là nó chưa có bền nè, cho nên là nó phải có là một liên kết với nhau như thế này thì nó mới bền được. Nó phải liên kết với nhau như thế này. Hay là sodium. Sodium thì lớp ngoài cùng nó có một thôi. Vậy thì là nó cũng không có bền. 8 mới bền nha, mình nhớ vậy. Và chlorine cũng vậy, lớp ngoài cùng có 7 ha. Như vậy thì cũng không có bền. Và nó không có bền thì nó phải bắt buộc phải liên kết với nhau theo cách này hoặc theo cách khác để mà nó bền hơn. Thì tất cả các chất đều mong muốn đạt được cái trạng thái bền nhất ha, trạng thái bền nhất, trạng thái bền vững. Vậy thì chúng ta xét thêm cấu hình của các nguyên tử khí hiếm còn lại. Thì mình thấy ở đây mình có heli là nó có 2. Ngoài heli ra thì những cái khí hiếm còn lại, neon, argon, krypton, xenon thì nó đều là có 8 electron ở lúc ngoài cùng. Đó. Vậy thì mình sẽ ghi liệt kê ra đây là số e ngoài cùng của cái khí hiếm này là 2 ha. 8 đúng không? 2 và 8. Thì từ đó mình kết luận là và như vậy đó là cấu hình của khí hiếm là cấu hình bền vững, và các cái nguyên tử nó sẽ có xu hướng là gì? Muốn đạt được cái cấu hình bền vững đó thì kim loại nó sẽ nhường electron để cái lớp ngoài cùng nó bền. Còn phi kim thì nó ngược lại là nó sẽ nhận electron, nhận thêm nha, để cấu hình nó bền vững giống với lại khí hiếm. Vậy khí hiếm là gì thì chúng ta nhắc lại là khí hiếm là cấu hình bền vững. Cấu hình bền vững làm sao có 8 electron lớp ngoài cùng, riêng helium thì có 2 thôi ha, có 2 thôi. Rồi những cái nguyên tử nó sẽ có khuynh hướng là nhường và nhận electron để hình thành nên cái liên kết. Cái liên kết thứ nhất mà chúng ta xét ở đây đó là liên kết ion. Thì liên kết ion thì mình sẽ xét sự hình thành ion dương và ion âm. Thì ở đây mấy con cố gắng quan sát cái mô hình cấu tạo nguyên tử để mình thấy cái sự khác nhau giữa hình thành ion dương và ion âm. Ion dương ví dụ như ở đây mình có hai cái ion là Na cộng và Mg2 cộng. Thì mình nhớ vậy, Na cộng là Na đã mất đi một electron thì trở thành là Na cộng, Mg thì mất đi 2 thì trở thành Mg2 cộng nhé. Mất bao nhiêu là điện tích bấy nhiêu. Vậy thì hai cái ion dương này nè, nó mang điện dương ứng với số electron mà nó bị mất đi. Còn bên đây là ion âm là mấy con nó nhận vô ha. Ví dụ như là Cl thì nó nhận 1 để trở thành Cl trừ, và O thì nhận 2 để trở thành là O2 trừ. Thì khi mà nó nhường nó nhận thì nó không có còn là nguyên tử nữa mà nó mang điện rồi. Bên đây thì là mang điện là bên đây mang điện dương, và bên phải là mang điện dương, mình gọi là ion dương đó. Rồi bên trái là mang điện âm, mình gọi là ion âm đó. Thì mình biết dương và âm gặp nhau thì sao? Thì nó hút nhau. Thì nó hút nhau thì nó sẽ hình thành nên là cái liên kết mà mình gọi là liên kết ion giữa những cái ion này nè, ion âm và ion dương. Thì mình sẽ gọi đó là liên kết ion nha.
Vậy kim loại thì nhường ha, nhường electron, và nhường xong thì trở thành ion dương hay là ion âm đấy con. Nhường thì electron nó mang điện tích âm, cho nên nhường thì mất cái âm đi thì nó sẽ mang điện tích dương, nó ngược lại vậy đó. Rồi còn ở đây mình lưu ý là kim loại là nhường nha, nhường electron để trở thành ion dương. Rồi mình cũng phải ghi nhận vào và học bài để nhớ. Phần này nó cũng hơi khó nhớ. Ví dụ như ở đây mình có hai cái mô hình điện Na và Mg, nó nhường electron để trở thành ion dương. Thì khi nó nhường xong thì cái lớp ngoài cùng nó là 8 là bền. Nó nhường lý do là vì nó muốn bền, lý do là vậy đó, nó muốn bền giống khí hiếm. Và ngược lại thì phi kim thì sao? Phi kim thì nó sẽ nhận, ví dụ như Cl này nó nhận 1 thì lúc này mình nhìn qua bên đây mình thấy cái lớp ngoài cùng nó là nó đủ 8 là nó bền, nó thành Cl trừ là nó bền nha. Rồi O cũng vậy, O nó nhận 2 xong là cái lớp ngoài cùng nó có 8 là nó bền. Thì lúc nó bền rồi là nó hình thành nên hai cái ion âm như thế này. Và người ta thấy là nếu như lớp ngoài cùng nó có 7 thì nó sẽ nhận 1 nó thành 8, 6 thì nó nhận mấy đây? Nhận 2 thành 8, và 5 thì nó sẽ nhận 3 thành 8. Tất cả đều muốn là bền 8 hết ha, cho nên nó sẽ nhận bao nhiêu là nó thiếu bấy nhiêu là nó nhận bao nhiêu luôn nha. Và khi nó nhận xong thì nó mang điện tích âm. Tại vì nhận cái gì? Nhận electron. Electron thì lại mang điện âm, cho nên nhận xong là nó mang điện tích âm tương ứng nha. Nhận 1 thì 1 trừ, nhận 2 thì 2 trừ. Đó, chúng ta thấy điện tích của nó nè. 1 là 1 dấu trừ, 2 là 2 dấu trừ. Và lúc này nó hình thành nên là cái ion âm, đúng không? Ion âm. Rồi âm và dương gặp nhau thì sao? Thì lúc này là nó hút nhau bằng cái lực này là lực điện tích, cho nên mình gọi là lực tĩnh điện. Để hình thành nên cái liên kết gọi là liên kết giữa các ion đó, gọi là liên kết ion thôi ha, hình thành nên cái liên kết ion đó. Và những cái Na cộng và Cl trừ này, cái cấu trúc nó thì lớp ngoài cùng nó 8 cho nên nó bền lắm, liên kết ion nó bền rồi ha, nó bền. Đây là một cái mô hình là hình thành là NaCl bằng cái liên kết là liên kết ion đó. Vậy liên kết ion là gì? Thì nó là một cái liên kết được tạo thành từ ion dương và ion âm, đúng không? Hút nhau để tạo thành là liên kết ion đó. Rồi thì chúng ta ghi nhận lại những cái lý thuyết mà chúng ta vừa tìm hiểu để cho mình học bài đó ha. Liên kết ion là gì nè, rồi ion dương và ion âm thì nó có cấu trúc giống với khí hiếm bền vững nè. Rồi kim loại thì là nó sẽ nhường, phi kim nó nhận, liên kết giữa kim loại và phi kim mình gọi là liên kết ion, được chưa? Rồi tiếp theo mình sẽ tìm hiểu tiếp cái phần liên kết cộng hóa trị. Các con quan sát tiếp dùm cô. H và He mình so sánh hình A và hình B nha. H thì có 1 E, còn He là có 2 E. Mà He là khí hiếm đúng không? He là khí hiếm, vậy khí hiếm thì bền, vậy thì H muốn giống với He thì nó phải có 2 mới được, đúng không? Còn C với D thì mình thấy sao? O thì là có 6, còn neon là có 8, vậy thì 8 là neon là khí hiếm là bền, vậy thì O muốn giống neon thì nó phải là thêm 2, đúng không? O phải thêm 2 thì nó thiếu 2 mà. Vậy thì hai này là đang thiếu, H và O đều thiếu. Vậy nó sẽ giải quyết bằng cách nào? Thì ở đây là nó sẽ hình thành nên cái liên kết bằng cách là nó gấp chung ha, gấp chung, chứ không phải là nó cho và nó nhận nữa, mà nó sẽ gấp chung. Gấp chung như thế nào thì chúng ta nhìn vào cái mô hình đây thì chúng ta sẽ thấy H này có 1, H bên trái 1, H bên phải 1. Vậy hai đứa này sẽ góp chung lại là có phải có 2 không? Hai đứa nó góp chung lại xài chung ha. Thì mỗi đứa lúc này sẽ có 2. Mình thấy hai cái electron này nằm giữa đây, giao nhau không? Giao nhau như thế này. Vậy thì anh này bên trái có 2 và anh bên phải cũng có 2 rồi, vậy là lúc này bền ha. Bền này cho nên tạo thành cái H2 như thế này. Và cái O cũng vậy. O thì ảnh đang thiếu, ảnh mới có 6 thôi. Vậy thì mỗi anh sẽ tự động bỏ ra 2, bên trái bỏ ra 2, bên phải bỏ ra 2 và tạo thành là 4.
4E ở chính giữa, và 4E này sẽ được dùng chung cho cả hai bên trái và bên phải. Vậy lúc này mình nhìn lại nè, lúc này bên anh bên trái có 8 và anh bên phải cũng có 8, đúng không? Vậy thì nó bền rồi, và lý do đó là nó mới hình thành cái O2 này mấy con. Đó, vậy thì nó sẽ giải quyết một cách gấp chung lại ha. Thì khi gấp chung như vậy thì nó bền giống với khí hiếm kế bên nó. Đó, thì đó là sự hình thành liên kết, mình gọi là liên kết gì? Liên kết cộng hóa trị. Liên kết cộng hóa trị ha. Cộng hóa trị là cộng giống như là góp lại vậy đó, cộng lại, thêm lại ha. Hóa trị thì ở đây là do những cái electron lúc mình cùng nó còn gọi là electron hóa trị, nó làm cho nó tạo thành cái hóa trị của các nguyên tử đó, cho nên là mình gọi là electron hóa trị. Rồi liên kết này mình gọi là liên kết cộng hóa trị, được chưa? Các con quan sát cái sơ đồ tạo thành liên kết cộng hóa trị trong phân tử nước, thì mấy con nhìn vào đây nha, mình sẽ nhìn thấy cái số electron góp chung nó nằm ở cái đường giao nhau như thế này nè các con. Giữa H và O thì sẽ có 2 electron góp chung mỗi bên, đúng không? Đó, và khi mình tính electron của H á, mình tính là 2 này thôi ha. H bên đây cũng vậy, còn O á, thì chúng ta sẽ tính được là 8, giống như khí hiếm chưa? Vậy là nó bền. Và B là cái cấu trúc phân tử của H2O là của nước, đúng không? Đó, nó có cấu trúc như thế này, được chưa? Rồi, chúng ta xác định được là cấu trúc nó sau khi nó liên kết cộng hóa trị, nó gấp chung thì là nó đạt được cái cấu tạo bền vững, được chưa? Vậy từ đây mình rút ra cái liên kết cộng hóa trị là gì? Tức là nó sẽ gấp chung electron, đúng không? Các nguyên tử nó sẽ gấp chung electron để hình thành nên liên kết. Rồi, chúng ta rút ra kết luận liên kết cộng hóa trị là được hình thành bởi sự dùng chung electron giữa hai nguyên tử. Thì chúng ta quan sát thấy HHOO hay là HO thì đều là những cái phi kim. Vậy thì chúng ta cũng kết luận là liên kết cộng hóa trị thường đó nha, là liên kết giữa một phi kim và một phi kim, tức là giữa hai phi kim với nhau. Đó là cái điểm khác của cái liên kết ion và liên kết cộng hóa trị đó. Rồi, vì nó có sự khác nhau cho nên tính chất nó cũng sẽ khác nhau. Mấy con tìm hiểu tiếp một số cái tính chất của chất ion và chất cộng hóa trị. Ví dụ ở đây cô có một số hợp chất ion nè, như là muối ăn nè, calcium chloride nè, hoặc là magnesium oxide nè ha. Thì những cái chất này thì tính chất nó sẽ có nét tương tự nhau, tại vì nó đều là hợp chất ion nè. Còn những cái chất có liên kết cộng hóa trị như là đường ha, ethanol, là cồn, rồi khí carbon dioxide, thì đây là những cái chất có liên kết cộng hóa trị, thì tính chất nó sẽ khác với những chất có liên kết ion nha. Khác nhau như thế nào thì tính chất của nó được là sẽ là, ví dụ như ở đây mình cho ví dụ ha. Đó, thì mình thấy là tính chất của ion nó thường là thể rắn, còn cộng hóa trị thì nó là đa dạng hơn, có thể là ở thể rắn lỏng khí. Đó, mình có đặc điểm về cái trạng thái. Rồi, hoặc là muối và đường thì nó sẽ có tính chất gì khác nhau, thì chúng ta phải so sánh rồi chúng ta rút ra kết luận là chất ion thì khác với chất liên kết cộng hóa trị như thế nào. Ví dụ như ở đây cô có hai cái ý. Thứ nhất là khó bay hơi, khó nóng chảy, khi tan trong nước tạo thành dung dịch dẫn được điện. Thì như vậy là đây là tính chất của hợp chất nào? Dễ bay hơi, kém bền với nhiệt. Một số chất tan được trong nước tạo thành dung dịch tùy thuộc vào chất cộng hóa trị. Khi tan trong nước mà dung dịch thu được có thể dẫn điện hoặc không dẫn điện. Như vậy mình phân biệt được là hai cái tính chất này là của hợp chất nào, ion hay là cộng hóa trị. Thì chúng ta sẽ thấy được là chất ion thì nó khó bay hơi, khó nóng chảy, và khi tan trong nước tạo thành dung dịch dẫn được điện. Nó ví dụ như là muối ăn. Ví dụ như là đường thì nó lại dễ bay hơi, kém bền hơn. Mình đun nhẹ đường thì nó đã chuyển màu, và mình đun thêm nữa thì nó sẽ chuyển thành than, nó rất là dễ, nó rất là kém bền và nó dễ nóng chảy, đúng không? Dễ bay hơi, dễ nóng chảy. Đó thì là tính chất của hai hợp chất này là khác nhau nha. Do cái liên kết nó là khác nhau và tính chất nó cũng khác nhau luôn. Mình lấy ví dụ là muối là đường cho nó dễ hiểu, dễ nhớ nha.
Ví dụ như cô có ở đây chất A thì nó là rắn, nhiệt độ sôi là nó cao là 1500 độ, nhiệt độ nóng chảy nó cũng cao, khả năng nhận điện thì nó có. Còn chất B thì là lỏng, nhiệt độ sôi thấp hơn, nóng chảy thấp hơn, rất thấp luôn, và không có khả năng dẫn điện. Vì từ đây mình có thể dự đoán được là chất A là liên kết gì, ion hay là cộng hóa trị, còn chất B là liên kết gì. Thì mình dễ dàng là dự đoán được chất A là hợp chất ion, đúng không? Còn chất B là hợp chất có liên kết cộng hóa trị.